Xin chào các bạn, hôm nay chúng mình mời các bạn cùng đặt chân đến một vùng đất mà mỗi mét vuông đều là một bức tranh thủy mặc, đó chính là khu du lịch Tam Cốc, Bích Động. Nằm trong vùng lõi của quần thể danh thắng Tràng An, di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới tại tỉnh Ninh Bình, Tam Cốc từ lâu đã được ví von là Hạ Long trên cạn. Cái tên Tam Cốc nghĩa là ba hang, gợi mở về một hành trình kỳ thú xuôi theo dòng sông Ngô Đồng thơ mộng. Nơi đây sở hữu hệ thống núi đá vôi muôn hình vạn trạng, mọc lên giữa những cánh đồng lúa trù phú, tạo nên một sự giao thoa tuyệt mỹ giữa đá, nước và thảm thực vật. Sức hút của Tam Cốc không chỉ nằm ở sự hùng vĩ của thiên nhiên mà còn ở nét thanh bình đặc trưng của làng quê Bắc Bộ. Từng vách núi dựng đứng, từng hang động kỳ ảo xuyên qua lòng núi đều mang trong mình những câu chuyện lịch sử và văn hóa hàng triệu năm. Đến với Tam Cốc là đến với sự tĩnh lặng, nơi tiếng mái chèo khua nước nhẹ nhàng hòa quyện cùng tiếng chim rừng, mang lại một cảm giác thư thái đến lạ kỳ. Điểm dừng chân đầu tiên của chúng mình chính là khu vực bãi đỗ xe và bến xe điện trung tâm của khu du lịch. Như các bạn có thể thấy, không gian ở đây rất rộng rãi, đủ chỗ cho cả những đoàn khách lớn đi xe 45 chỗ hay các nhóm bạn đi xe cá nhân. Ngay khi xuống xe, các bạn hãy tiến về phía khu vực nhà chờ có mái lá rất đặc trưng này để mua vé tham quan. Tại đây có bảng niêm yết giá vé cực kỳ rõ ràng. Hiện tại, vé tham quan danh thắng cho người lớn là 250.000 Việt Nam đồng, trẻ em là 120.000 Việt Nam đồng. Đặc biệt, nếu các bạn đi theo đoàn hoặc muốn sử dụng dịch vụ xe điện để di chuyển sang các điểm như đền Thái Vi hay chùa Bích Động thì có thể mua các gói combo để tiết kiệm thời gian và chi phí nhé. Trước khi bắt đầu hành trình, các bạn đừng quên ghé qua bảng sơ đồ khu du lịch được đặt ngay cạnh quầy vé. Nhìn vào đây, chúng mình có thể hình dung rõ lộ trình từ bến thuyền Tam Cốc qua ba hang, rồi quay lại bến để lên xe điện đi thăm đền Thái Vi, Linh Cốc và kết thúc tại chùa Bích Động. Việc nắm rõ sơ đồ này sẽ giúp các bạn chủ động hơn và không bỏ lỡ bất kỳ góc máy đẹp nào. Xung quanh khu vực quầy vé còn có các quầy bán đồ lưu niệm, nón lá và nước uống. Nếu bạn quên chuẩn bị nón thì hãy sắm ngay một chiếc ở đây nhé. Vì khi đi thuyền trên sông, một chiếc nón lá không chỉ giúp che nắng mà còn là đạo cụ cực xịn để các bạn có những bức hình check-in đúng chất Ninh Bình đấy. Sau khi đã hoàn tất thủ tục mua vé, chúng mình sẽ nhanh chóng lên xe điện để bắt đầu chuyến hành trình tiến về phía bến thuyền. Quãng đường từ điểm bán vé ra đến bến thuyền dài khoảng 350 m, một khoảng cách rất ngắn nhưng lại vô cùng thú vị. Chỉ mất gần 2 phút ngồi xe điện lướt đi nhẹ nhàng thôi là các bạn đã có mặt tại bến. Trong khoảng thời gian ngắn ngủi này, các bạn có thể tận hưởng làn gió mát lành và tranh thủ ngắm nhìn nhịp sống nhộn nhịp, đậm chất du lịch của khu vực trung tâm Tam Cốc với những hàng quán rực rỡ sắc màu hai bên đường. Đây cũng là lúc để chúng mình chuẩn bị tinh thần, sẵn sàng cho những trải nghiệm sông nước tuyệt vời sắp tới. Ngay khi xuống xe điện, các bạn sẽ tiến vào khu vực bến thuyền chính. Tại đây có quầy thông tin để hướng dẫn khách hàng và kiểm soát vé một lần nữa. Để đảm bảo an toàn cho chuyến hành trình trên sông, bước tiếp theo các bạn hãy di chuyển đến khu vực để áo phao nhé. Việc trang bị áo phao là quy định bắt buộc và cũng giúp chúng mình yên tâm hơn khi ngắm cảnh. Sau khi đã mặc áo phao chỉnh tề, chúng mình chính thức ra bến. Tại đây, những chiếc thuyền nan nhỏ xinh đã xếp hàng ngay ngắn chờ sẵn. Chúng mình sẽ được những người dân địa phương vô cùng mến khách đón chào và chèo lái xuôi theo dòng sông Ngô Đồng. Và đây là khoảnh khắc con thuyền chính thức rời bến. Cảm giác bập bềnh trên mặt nước ngay từ những mét đầu tiên khiến tâm trí chúng mình trở nên thư thái lạ kỳ. Con thuyền từ từ lướt qua những rặng cây ven bờ, bỏ lại sau lưng sự nhộn nhịp của bến bãi để tiến vào không gian mênh mông của mây trời và sông nước. Dòng sông Ngô Đồng lúc này mở ra thật êm đềm, uốn lượn giữa những vách núi đá vôi cao vút. Các bạn có thể thấy mặt nước trong vắt, in bóng cả mây trời và những ngọn núi xanh rì. Nhịp chèo khua nước đều đặn hòa cùng tiếng gió rì rào qua khe núi tạo nên một bản giao hưởng của thiên nhiên cực kỳ yên bình. Đây là khoảng thời gian tuyệt vời nhất để chúng mình ngồi lặng yên, hít thở bầu không khí trong lành và cảm nhận vẻ đẹp hoang sơ, hùng vĩ đang dần hiện ra trước mắt. Phía xa kia, những dãy núi cứ nối tiếp nhau, mở ra một hành trình khám phá đầy hứa hẹn. Các bạn có biết vì sao dòng sông này lại có tên là Ngô Đồng không? Có rất nhiều truyền thuyết kể lại, nhưng người dân địa phương vẫn luôn tin rằng xưa kia dọc hai bên bờ sông mọc rất nhiều cây ngô đồng. Đây là loài cây quý, được mệnh danh là vương giả của các loài cây, bởi dân gian có câu Phượng Hoàng chỉ đậu trên cây ngô đồng. Trong tâm thức người Việt, Phượng Hoàng là loài chim thần cao quý, chỉ xuất hiện ở những nơi đất lành, báo hiệu cho sự thái bình và hưng thịnh. Hình ảnh cây ngô đồng soi bóng bên dòng sông không chỉ tượng trưng cho vẻ đẹp thanh cao mà còn là biểu tượng cho sự an lạc của vùng đất cố đô cổ kính. Khi ngồi trên thuyền lướt đi chậm rãi,
Các bạn hãy thử nhắm mắt lại và tưởng tượng về một thuở xa xưa. Khi những cánh chim phượng hoàng lộng lẫy nghiêng mình bên dòng nước, chắc chắn bạn sẽ thấy tâm hồn mình nhẹ nhàng và bình yên đến lạ thường. Nhìn ngắm những dãy núi sừng sững bao quanh, ít ai biết rằng cách đây hơn 700 năm, nơi đây từng là một căn cứ quân sự vô cùng quan trọng, một thành trì thiên tạo của nhà Trần. Trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông lần thứ 2 đầy cam go, chính vùng núi non hiểm trở với địa thế sông ngòi chằng chịt này đã tạo nên một thế trận lòng dân vững chãi. Các chiến binh nhà Trần đã tận dụng những hang động sâu thẳm và địa hình núi xen sông để ẩn nấp, bảo toàn lực lượng và thực hiện những đòn phản công thần tốc khiến quân thù không kịp trở tay. Sau khi hoàn thành sứ mệnh cứu quốc vĩ đại, vua Trần Thái Tông, vị vua khai sáng triều Trần, đã nhường ngôi lại cho con để tìm về vùng đất này tu hành. Người đã lập nên hành cung Vũ Lâm vang bóng một thời, biến nơi đây thành trung tâm Phật giáo và quân sự kết hợp độc đáo. Có lẽ chính sự tĩnh mịch, linh thiêng và cảnh sắc thoát tục của núi non Tam Cốc đã khiến vị vua anh minh một thời, sau khi rũ bỏ gánh nặng Giang Sơn, chọn nơi này làm chốn dừng chân cuối cùng để đối diện với chính mình, tìm về sự an nhiên tự tại trong tâm hồn sau bao thăng trầm bão táp của lịch sử. Mỗi ngọn núi ở đây không chỉ là khối đá vôi vô hồn qua hàng triệu năm phong hóa, mà đều gắn liền với một tên gọi, một hình dáng kỳ thú mang đậm trí tưởng tượng và tâm hồn thi sĩ của cha ông ta. Các bạn có nhìn thấy kia không? Kia là núi Cánh Diều uốn lượn, núi Cửa Quynh trang nghiêm hay núi Kim Quy như một chú rùa vàng đang canh giữ cho dòng sông. Vẻ đẹp của dòng sông Ngô Đồng còn thay đổi kỳ diệu theo từng nhịp thở của thời gian. Nếu các bạn ghé thăm vào mùa lúa chín, dòng sông sẽ giống như một dải lụa vàng rực rỡ, óng ả len lỏi giữa những bức tường đá xám xịt oai nghiêm, tạo nên một lễ hội màu sắc làm say đắm lòng người. Còn vào mùa này, một màu xanh ngắt dịu dàng lại bao phủ khắp không gian. Từ mặt nước trong vắt đến mức nhìn thấu từng sợi rong rêu uốn lượn như đang múa dưới đáy sâu, cho đến những thảm thực vật bền bỉ, xanh mướt bám trụ trên vách đá treo leo đầy nắng gió. Tất cả tạo nên một sức sống mãnh liệt, một bức tranh thiên nhiên tĩnh lặng nhưng chứa đựng nội lực vô cùng mãnh liệt và bình yên. Chúng mình đang trôi đi một cách chậm rãi, xa xa phía bên tay phải, các bạn hãy bắt đầu chú ý quan sát đỉnh núi có hình dáng như một con rồng đang bay lượn trên mây, đó chính là đỉnh Hang Múa, một thiên đường check-in nổi tiếng. Càng tiến lại gần, vẻ hùng vĩ của ngọn núi này càng khiến chúng mình choáng ngợp. Các bạn nhìn xem, hình ảnh rồng đá uốn lượn trên đỉnh núi mờ ảo trong mây trắng hiện ra rõ nét hơn bao giờ hết. Những vách đá dựng đứng dưới chân núi múa như những bức tường thành vững chãi bảo vệ cho dòng sông Ngô Đồng. Khi con thuyền lướt qua ngay dưới chân núi, các bạn sẽ cảm nhận được sự uy nghiêm của thiên nhiên, nơi mà bàn tay con người đã khéo léo tạo nên những bậc thang đá uốn lượn như dải lụa vắt ngang lưng trời. Vẻ đẹp của hang múa nhìn từ dưới mặt nước mang lại một góc nhìn hoàn toàn khác biệt, một sự hòa quyện tuyệt vời giữa sự mạnh mẽ của núi đá và sự mềm mại của dòng sông. Khi hình ảnh hang múa dần lùi lại phía sau, cũng là lúc không gian bỗng chốc thu hẹp lại, báo hiệu chúng mình chuẩn bị tiến vào hang cả, hang động đầu tiên, lớn nhất và cũng là cửa ngõ chính dẫn vào lòng núi của hành trình này. Và ngay trước mắt chúng mình đây là hang cả, hang động đầu tiên, lớn nhất và cũng là cửa ngõ chính dẫn vào lòng núi của hành trình Tam Cốc. Khi con thuyền dần tiến sát vào vòm hang khổng lồ này, cảm giác đầu tiên mà các bạn sẽ thấy chính là sự choáng ngợp trước sức mạnh của thiên nhiên. Một chiếc cổng trời bằng đá vôi sừng sững, được dòng nước sông Ngô Đồng mài giũa bền bỉ qua hàng triệu năm xâm thực mới tạo nên được sự kỳ vĩ như thế này. Ngay khi mũi thuyền vừa chạm vào ranh giới giữa ánh sáng và bóng tối, các bạn sẽ cảm nhận được một luồng không khí mát lạnh tỏa ra từ sâu trong lòng núi, xua tan đi cái nắng oi ả bên ngoài. Hang cả có chiều dài lên tới 127 m, xuyên thẳng qua một quả núi lớn. Đây không chỉ là một lối đi, mà là cả một hệ sinh thái ngầm vô cùng đặc biệt. Các bạn hãy cùng mình ngước nhìn lên trần hang nhé. Những khối nhũ đá rủ xuống với đủ loại hình thù kỳ thú. Có khối nhẵn nhụi như những dải lụa mềm mại, có khối lại xù xì góc cạnh như những cột trống trời uy nghiêm. Những giọt nước tinh khiết từ trên trần hang vẫn âm thầm nhỏ xuống suốt bao đời nay, mỗi giọt nước mang theo một chút khoáng chất để bồi đắp cho những khối nhũ đá ấy lớn thêm từng chút một, bền bỉ đến kinh ngạc. Đi giữa lòng hang cả, tiếng mái chèo khua nước bỗng trở nên vang vọng hơn, hòa cùng tiếng nhỏ giọt tí tách từ trần hang tạo nên một bản nhạc tĩnh lặng của đá và nước. Người dân địa phương kể rằng, mỗi khối nhũ đá ở đây đều có một linh hồn riêng. Nếu các bạn vận dụng trí tưởng tượng của mình, các bạn sẽ thấy bóng dáng của những vị tiên ông đang ngồi đánh cờ, hay hình ảnh của những loài muông thú đang ẩn mình trong bóng tối. Càng đi sâu vào giữa hang,
Ánh sáng mặt trời phía sau dần xa hơn, chỉ còn lại những tia sáng mờ ảo phản chiếu từ mặt nước lên vách đá, tạo nên những dải màu lấp lánh như dát bạc. Đây chính là lúc để chúng mình sống chậm lại, buông bỏ mọi ưu tư và chỉ đơn giản là lắng nghe nhịp thở của núi rừng. Cảm giác ngồi trên thuyền, giữa bốn bề là đá cổ xưa, chúng mình bỗng thấy mình thật nhỏ bé trước sự vĩ đại của tạo hóa. Hết đoạn giữa hang, một vệt sáng nhỏ bắt đầu hiện ra phía xa. Đó là cửa ra của hang cả. Ánh sáng ấy ngày càng lớn dần, mở ra một không gian hoàn toàn khác biệt ở phía bên kia, một thung lũng xanh mướt được bao bọc bởi những dãy núi đá cao vút, nơi mà sự tĩnh lặng dường như còn tuyệt đối hơn nữa. Cuộc hành trình xuyên qua bóng tối để tìm thấy ánh sáng này luôn mang lại một cảm xúc khó tả, một sự nhẹ nhõm và phấn khích để chuẩn bị khám phá những điều kỳ diệu tiếp theo ở hang 2 và hang 3. Ngay khi con thuyền lướt nhẹ ra khỏi cửa hang cả, một thế giới hoàn toàn khác biệt, rực rỡ và tràn đầy sức sống bỗng chốc hiện ra trước mắt chúng mình. Các bạn đang thấy chính là khoảng không gian bình yên nhất của cả hành trình, một thung lũng xanh mướt nằm lọt thỏm, được bao bọc che chở bởi những dãy núi đá vôi sừng sững có tuổi đời hàng triệu năm. Sau những phút giây đắm chìm trong sự huyền bí của bóng tối và cái se lạnh trong lòng hang, ánh sáng mặt trời rạng rỡ lại một lần nữa bao phủ lấy vạn vật. Ánh nắng xuyên qua những kẽ lá, phản chiếu xuống mặt nước làm bừng sáng cả một vùng sông nước xanh ngắt, lấp lánh như những viên kim cương nhỏ đang nhảy múa theo từng nhịp sóng vỗ. Dòng sông Ngô Đồng ở đoạn này như được mở rộng lòng mình ra, uốn mình một cách mềm mại, khéo léo qua những thảm cỏ ven bờ và những cánh đồng lúa xanh mướt đang vươn mình đón nắng. Các bạn hãy thử phóng tầm mắt quan sát thật kỹ dọc hai bên vách núi xem nhé. Thỉnh thoảng, chúng mình sẽ bắt gặp những đàn dê núi đang thong dong, nhàn nhã tìm kiếm thức ăn trên những mỏm đá treo leo sát tận đỉnh trời, một hình ảnh vô cùng đặc trưng, bình dị nhưng lại đầy sức sống của vùng đất cố đô Ninh Bình. Mặt nước sông lúc này phẳng lặng đến mức ngỡ ngàng, tựa như một chiếc gương khổng lồ của tạo hóa, in rõ một từng đường nét uy nghiêm của những ngọn núi cao vút và cả những đám mây trắng đang lững lờ trôi trên bầu trời cao rộng. Nhìn xuống mặt nước, đôi khi ta có cảm giác như đang bay giữa mây trời và núi non đại ngàn, một sự giao thoa tuyệt mỹ giữa hư và thực. Trong không gian ấy, tiếng mái chèo khua nước bỗng trở nên nhẹ tênh, nhịp nhàng như hơi thở của đất trời. Tiếng nước sao động khẽ khàng hòa quyện với tiếng chim rừng gọi nhau ríu rít từ phía xa, tạo nên một bầu không khí tĩnh mịch đến mức lạ kỳ. Các bạn có thể nghe thấy cả tiếng gió rì rào đang len lỏi qua những khe đá, hay tiếng lá cây xào xạc bên tai. Đây chính là khoảnh khắc tuyệt vời nhất trong cả chuyến đi để chúng mình tạm quên đi mọi áp lực, buông bỏ hết những lo âu của cuộc sống thường nhật. Các bạn chỉ cần ngồi tựa lưng vào mạn thuyền, nhắm mắt lại để mặc cho làn gió mát rượi mơn man trên da thịt và hít một hơi thật sâu để lồng ngực tràn ngập bầu không khí trong lành, tinh khôi nhất của đại ngàn. Mỗi thước phim, mỗi góc máy ở đây đều đẹp đến nao lòng, tựa như một bức tranh thủy mặc cổ điển được vẽ bởi bàn tay tài hoa của người nghệ sĩ thiên nhiên. Ở đây hoàn toàn không có tiếng ồn ào của động cơ, không có khói bụi hay sự hối hả của phố thị. Chỉ có con người đang nhỏ bé hòa mình, giao thoa cùng thiên nhiên hùng vĩ. Thời gian như ngừng đọng lại trong từng nhịp chèo, để chúng ta kịp cảm nhận giá trị của sự tĩnh lặng. Những vách núi đá vôi ở đoạn này mang nhiều hình thù rất kỳ lạ và thú vị, có nơi dựng đứng như bức tường thành, có nơi lại thoải dần với những mảng thực vật xanh rì bền bỉ bám trụ, mặc cho bao mùa mưa nắng đi qua. Con thuyền cứ thế thong dong, chậm rãi đưa chúng mình đi sâu hơn vào vùng lõi yên tĩnh nhất của danh thắng. Càng đi, cảnh sắc lại càng mở ra những điều bất ngờ mới, khiến người lữ khách cứ muốn đắm chìm mãi không thôi. Và sau những phút giây thư thái tuyệt đối khi ngắm nhìn thung lũng bình yên này, phía trước mặt chúng mình lại bắt đầu hiện ra một vòm hang mới. Nó nhỏ nhắn hơn, thâm nghiêm hơn và dường như đang ẩn chứa những bí mật chờ chúng mình khám phá. Đó chính là hang 2, điểm dừng chân đầy hứa hẹn tiếp theo trong hành trình 3 hang kỳ thú này. Rời khỏi khoảng không gian rực rỡ nắng vàng của thung lũng, con thuyền nhỏ lại từ từ đưa chúng mình tiến vào hang 2. Nếu như hang cả khiến bạn choáng ngợp bởi sự kỳ vĩ và rộng lớn, thì hang 2 lại mang đến một cảm giác hoàn toàn khác biệt, một sự gần gũi, tĩnh mịch và có phần bí ẩn hơn rất nhiều. Hang 2 có chiều dài khoảng 60 mét. Ngay từ những mét đầu tiên khi mũi thuyền chạm vào bóng tối, các bạn sẽ nhận thấy trần hang ở đây thấp hơn đáng kể so với hang cả.
Chính điều này tạo nên một không gian vô cùng đặc biệt, khiến chúng mình cảm giác như đang được bao bọc hoàn toàn bởi khối núi đá vôi khổng lồ. Ánh sáng từ hai đầu cửa hang hắt vào, phản chiếu lên vách đá tạo nên những dải màu xám bạc, lấp lánh như những vân mây kỳ ảo. Các bạn hãy cùng mình quan sát kỹ những khối nhũ đá đang rủ xuống ngay sát phía trên đầu nhé. Có những khối nhũ chỉ cách mặt nước một khoảng rất ngắn, vươn dài như những cánh tay của thời gian đang cố chạm lấy dòng sông Ngô Đồng. Qua hàng vạn năm, những giọt nước kiên trì mang theo tinh thể đá vôi đã tỉ mỉ điêu khắc nên những hình thù kỳ thú. Có chỗ nhũ đá kết lại thành từng chùm như những đóa hoa đá đang nở rộ, có chỗ lại trông giống như những tấm rèm nhung mềm mại đang buông lơi giữa lòng núi. Đi trong hang 2, các bạn sẽ thấy nhịp trèo của người lái đò như chậm lại, khẽ khàng hơn để tránh chạm vào vách đá. Tiếng mái chèo khua nước ở đây không còn vang dội như ở hang cả mà trở nên trầm đục, len lỏi vào từng ngóc ngách của hang động. Sự tĩnh lặng lúc này gần như tuyệt đối, chỉ còn lại tiếng tí tách của những giọt nước rơi xuống mặt sông, nghe rõ mồn một như nhịp đập của trái tim núi rừng. Cảm giác trôi giữa lòng hang 2 mang lại cho chúng mình một sự thư thái kỳ lạ. Đó là sự giao hòa giữa bóng tối dịu mát và những âm thanh thuần khiết của tự nhiên. Mỗi mét thuyền đi qua là một lần chúng mình được chiêm ngưỡng sự sắp đặt tài tình của tạo hóa. Và rồi, phía cuối hang, ánh sáng lại bắt đầu le lói hiện ra, báo hiệu một thung lũng mới đang chờ đón, dẫn lối chúng mình đến với hang 3, hang động cuối cùng nhưng cũng không kém phần quyến rũ trong hành trình khám phá Tam Cốc hôm nay. Vừa rời khỏi hang 2, hành trình của chúng mình tiếp tục đưa con thuyền nhỏ tiến về phía hang 3. Đây là hang cuối cùng trong hệ thống 3 hang nổi tiếng tại Tam Cốc. So với hai người anh lớn của mình, hang 3 có phần khiêm tốn hơn về chiều dài, chỉ khoảng 45 mét, nhưng chính sự ngắn gọn ấy lại tạo nên một vẻ đẹp tinh xảo và cô đọng đến bất ngờ. Ngay khi thuyền vừa rẽ nước đi vào lòng hang, các bạn sẽ thấy trần hang ở đây dường như thấp hơn cả, mang lại một cảm giác rất ấm cúng và gần gũi. Do khoảng cách giữa hai cửa hang khá ngắn, ánh sáng từ hai phía luôn tràn ngập, phản chiếu lên những vách đá vôi xám tạo nên một không gian lung linh, mờ ảo. Các bạn hãy chú ý nhìn lên trần hang nhé, đây chính là nơi thiên nhiên đã dành trọn tâm huyết để chạm trổ. Những khối nhũ đá ở hang 3 được đánh giá là tinh xảo nhất, chúng rủ xuống như những chùm đèn pha lê tự nhiên, có những khối nhìn y hệt như những bức phù điêu cổ kính được treo lơ lửng giữa không trung. Càng tiến sâu vào bên trong, sự tĩnh lặng lại càng được nhân lên gấp bội. Tiếng mái chèo lúc này chỉ còn là những tiếng động rất khẽ, nhường chỗ cho tiếng vang vọng của thiên nhiên núi rừng. Cảm giác xuyên qua hang 3 giống như đi qua một đường hầm thời gian nhỏ bé, đưa chúng mình thoát ra khỏi sự bao bọc của đá để mở ra một khoảng trời mênh mông phía trước. Và kìa, ánh sáng phía cuối hang đã bắt đầu rạng rỡ. Khi con thuyền vươn mình ra khỏi cửa hang 3, chúng mình sẽ chính thức kết thúc hành trình xuyên lòng núi. Một thung lũng rộng lớn hơn, bình yên hơn lại hiện ra, nơi dòng sông Ngô Đồng sẽ dẫn lối chúng mình đến với điểm dừng chân linh thiêng nhất của hành trình đường thủy, đó chính là đền thờ Thánh Quý Minh Đại Vương. Một ngôi đền cổ kính nằm tựa lưng vào núi, nơi chúng mình sẽ lên bờ để thành tâm bái tạ vị thần trấn ải vùng sơn cước này, cầu mong cho một hành trình bình an và may mắn. Sau khi vượt qua hang 3, con thuyền đưa chúng mình cập bến để viếng thăm đền thờ Thánh Quý Minh Đại Vương. Ngôi đền cổ kính nằm nép mình uy nghiêm dưới chân núi đá, giữa không gian xanh mướt của Đại Ngàn. Đây là nơi thờ vị tướng có công trấn ải vùng núi phía nam kinh đô Hoa Lư xưa, một trong tam vị thánh vô cùng linh thiêng của vùng đất Ninh Bình. Bước lên những bậc đá rêu phong, khói hương trầm mặc quyện trong gió núi sẽ khiến bạn cảm thấy lòng mình thanh thản lạ kỳ. Giữa sự tĩnh lặng của núi rừng, hãy cùng Bạch Hoàng Travel thành tâm thắp nén nhang cầu chúc bình an và sức khỏe trước khi chúng mình bắt đầu hành trình quay trở về bến cũ. Sau khi chiêm bái ngôi đền, chúng mình dành chút thời gian dạo quanh không gian bến cuối, nơi mang đậm nét đẹp của một làng quê thanh bình giữa lòng di sản. Đầu tiên, các bạn sẽ bắt gặp một cây cầu nhỏ bắc ngang qua dòng kênh xanh ngắt. Cây cầu với những nhịp gỗ và tre mộc mạc, tựa như một dải lụa nối đôi bờ, dẫn lối chúng mình vào sâu hơn phía chân núi. Đứng từ trên cầu nhìn xuống, dòng nước trong veo trôi lững lờ dưới những tán cây, tạo nên một góc nhìn cực kỳ thơ mộng và gần gũi. Tiến gần hơn đến mép nước, chúng mình sẽ thấy một góc ao nhỏ hay chính là phần lạch sông Hiền Hòa đang nép mình dưới bóng núi. Mặt nước phẳng lặng như gương, in rõ bóng hình của cỏ cây và vách đá xám xịt. Sự tĩnh lặng của dòng nước khiến không gian nơi đây như ngưng đọng, chỉ còn lại sự giao thoa nhẹ nhàng của đất trời. Và ngay cạnh đó là một khu vườn nhỏ tràn đầy sức sống,
Những tán cây xanh mướt được chăm sóc tự nhiên, xen lẫn giữa những lối đi trải đá. Không gian vườn mang lại cảm giác mát mẻ, che chở chúng mình khỏi cái nắng bên ngoài, khiến bước chân khám phá trở nên nhẹ nhàng hơn bao giờ hết. Kết thúc chuyến dạo chơi ngắn ngủi nhưng đầy thú vị tại khu vực bến cuối này, chúng mình sẽ quay trở lại bến thuyền để về lại điểm xuất phát. Ngay khi cập bến, chúng mình sẽ di chuyển ra khu vực xe điện để tiếp tục chuyến hành trình đến với đền Thái Vi, ngôi đền đá cổ kính giữa thung lũng Ô Lâm thơ mộng. Hãy cùng Bạch Hoàng Travel đi tiếp nhé! Sau khi đã đi hết Ba Hang và chiêm bái ngôi đền linh thiêng của Đức Thánh Quý Minh Đại Vương, con thuyền nhỏ lại lướt êm đưa chúng mình ngược dòng Ngô Đồng để quay trở về bến chính. Hành trình sông nước tại Tam Cốc hôm nay thực sự đã để lại cho chúng mình những cảm xúc khó quên về sự hùng vĩ của thiên nhiên và chiều sâu của lịch sử cố đô. Nhưng chuyến đi của Bạch Hoàng Travel vẫn chưa dừng lại ở đây. Ngay sau khi rời bến thuyền, chúng mình sẽ lên xe điện để tiến vào thung lũng Ô Lâm, nơi có ngôi đền đá cổ kính thờ các vị vua nhà Trần, một công trình kiến trúc vô cùng độc đáo mà các bạn chắc chắn không nên bỏ qua. Hành trình khám phá Tam Cốc xin được khép lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Bạch Hoàng Travel suốt chuyến hành trình trên sông này. Nếu yêu thích vẻ đẹp của Ninh Bình, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ video tiếp theo về đền Thái Vi nhé. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau.